Hello, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình sẽ làm cái món bánh phồng mè này, rất là giòn luôn á. Giòn rụm, mình làm vậy nè mình để được cũng lâu á. Ăn ngon, giòn và thơm cái mùi mè nữa. Ngon hơn so với bánh phồng tôm luôn mà mình không có cần dùng tôm. Có thể dùng ăn chay hoặc là ăn mặn gì cũng ăn được luôn. Giòn ngon, dễ làm thì bây giờ mời các bạn mình cùng vào bếp để thực hiện món bánh tráng ngon này nha. Ở đây thì mình chuẩn bị 250g bột mì đa dụng, thì mình dùng cái loại này nè, nửa gói á. Bên đây thì mình có muỗng cà phê baking soda. Đây, mình lường muỗng cà phê này nè. Tiếp theo thì mình có là 130ml nước, 1 muỗng canh đường, chút xíu muối. Mè thì mình có 2 loại luôn ha. Rồi bây giờ cho hết bột vô trong thau nè. Baking soda, muối, đường, mè, tất cả các bạn cho vô hết ha. Rồi cái mình trộn lên sơn cái gì nè, cho nó đều với nhau á. Mè trắng và mè đen thì giúp cho cái món bánh của mình nó thơm và nó có cái màu cũng bắt mắt nữa. Trộn sơ xong thì bây giờ mình cho nước vô. Và cái nước này là nước nguội bình thường thôi, và mình cứ cho vào từ từ. Cái tỷ lệ mà mình pha bột cũng dễ lắm, 2 lượng bột 1 lượng nước. Các bạn có thể ăn nhiều hay ít thì cứ nhân chia công thức ra. Trộn đều thì mình thấy bột nó sẽ phủ đều hết nước. Rồi bây giờ bắt đầu các bạn dùng tay mình nhồi nha. Bột lúc này nó không có dính tay, nhồi cho nó mịn lại là được à. Không có cần cho dầu ăn, tại vì đây là bánh chiên. Mình nhồi một chút thì bắt đầu nó quyện thành khói, và lúc này các bạn thấy nó hơi cứng tay một chút chứ nó không có mềm. Vậy là được rồi đó. Bây giờ sẽ đậy kín rồi mình để 10 phút. Sau 10 phút thì mình để cho nó có thời gian nghỉ chút xíu á, cái cục bột của mình nó sẽ hơi mềm hơn. Bây giờ sẽ nhồi sơ trở lại cho nó mịn. Rồi các bạn sẽ đậy tiếp nha. Mình cũng để 10 phút nữa. 2 lần ủ bột là 20 phút. Bây giờ khối bột của mình nó giãn nở và nó mịn lắm rồi. Các bạn phủ chút xíu bột áo rồi cái mình nhồi sơ lại. Làm vậy thì giúp cho cái cục bột nó mịn màng khi mà mình nhồi ở cái phần da bên ngoài nó láng. Mình sẽ cán thật là mỏng. Lúc này nó sẽ hơi nặng tay một chút, nhưng mà các bạn cứ cán từ từ nha. Mình cán vậy cho nó mỏng, thật là mỏng luôn. Nếu mà các bạn làm bột mà nó nhão quá thì khi mà cán vậy nó mềm, nó dễ thiệt, nhưng mà khi mà mình cắt ra nó dễ bị dính vào nhau lắm, nó không có tách rời á. Mình cán thật là mỏng và các bạn kéo cái cục bột vậy nè cho nó mỏng ra. Phủ thêm bột áo để cho nó đừng có bị dính. Bây giờ mình thấy cái bột thật là mỏng rồi thì mình sẽ cắt. Còn nếu mà nó chưa có mỏng thì mình cứ tiếp tục mình cán cho đến khi mỏng giống như là cái miếng bánh tráng vậy đó thì nó mới được. Mỏng và mềm, không có bị cứng. Sẽ cắt cái rìa này ra ha, rồi cái mình chia cái phần bột ở bên trong ra, những cái miếng hình vuông nhìn cho nó đẹp. Mình phủ thêm bột áo rồi cái mình gập nó lại vậy nè, để cắt cho nó nhanh á. Thay vì các bạn cắt từng miếng thì nó lâu, mình gập lại vậy mình cắt một lần luôn, nó nhanh lắm. Rồi bây giờ mình sẽ cắt ra từng cái miếng vuông vậy nè, rồi cái chút nữa xếp nó ra thành sợi, rồi cái cắt lại trở lại là nó nhanh. Bột mà các bạn phủ thêm bột áo thì nó sẽ không có bị dính mà nó tách rời nữa. Khi mà cắt bột nó cũng dễ hơn, cái miếng bột nó cũng láng và mịn hơn. Nếu mà thấy chưa có mỏng thì cái bước này các bạn cũng có thể cán sơ lại một cái để cho cái miếng bột nó mỏng hơn. Càng mỏng thì cái bánh nó càng giòn. Cắt ra hình vuông. Cái phần cắt bánh hình dạng này thì tùy thích nha. Mình sẽ chia nhỏ nó ra thêm lần nữa để cái bánh nó giòn hơn. Và khi ăn nó cũng tiện hơn. Các bạn chiên lớn quá thì nó nở phình ra, ăn cũng dễ bị ngán. Cắt hết luôn ha. Phủ thêm chút xíu bột áo nữa rồi cái mình bung nó ra cho những cái miếng bột này nó tách rời với nhau. Thì nó chút nữa mình chiên nó dễ. Vậy là xong rồi nè.
Bột này có thể đem chiên liền, hoặc là các bạn cất vào trong cái hộp, mình cất vào trong ngăn đông luôn. Khi nào ăn thì lấy ra chiên, nó ngon mà mình để được lâu nữa. Dầu sôi thì các bạn hãy thả bột vô chiên, và mình thả cũng cho nó rời ra để nó không có bị dính một chùm á. Có bột áo thì nó cũng dễ, nó không có dính đâu. Và mình chiên ở mức lửa trung bình thôi ha, cho cái bánh nó giòn từ từ thì cái độ giòn nó giữ được lâu. Còn chiên lửa áp quá thì bên ngoài nó vàng nhưng mà bên trong nó chưa có giòn tới á, thì cái độ giòn nó sẽ mau lắm. Rồi bây giờ các bạn cứ để yên cho nó vàng đều. Lúc này nó vàng rồi nè, cái bánh nó cũng hơi cứng hơn rồi đó. Các bạn cũng đảo sơ qua ha, cho nó vàng, càng vàng thêm chút nữa thì nó mới giòn nhiều. Ngon quá nè, giống như là cái bánh tráng mè mà các bạn nướng vậy đó, mà mình chiên. Ngon hơn bánh phồng tôm luôn á. Bây giờ thì thấy nó vàng đều rồi nè ha, nó cứng tay lắm rồi. Các bạn xay chở mình thấy nó cái độ giòn nó nhiều rồi. Bây giờ sẽ vớt nó lên và để cho nó ráo dầu. Hoặc là mình cho vào cái miếng giấy thấm dầu á, để cho nó ráo dầu á, thì dầu nó không có hút vào trong, thì cái độ giòn nó cũng được tăng lên. Rồi vớt lên hết luôn. Thơm mùi mè lắm á, ngon mà dễ dàng. Để cho nó ráo dầu thì hãy cho vào bên dĩa. Các bạn chiên lần lượt nha, nếu mà ăn hết thì mình chiên hết luôn. Vậy là mình đã hoàn thành xong cái món bánh tráng mè nè. Giòn rụm, cực kỳ đơn giản, nhanh gọn lẹ, chỉ cần một loại bột mì thôi. Bánh rất là giòn luôn, giòn và có độ xốp. Gia vị thì nó có cái vị mặn mặn ngọt ngọt và thơm mùi mè. Bánh này thì mình không có quá đậm đà đâu, nó sẽ có vị hơi mặn mặn, giòn ngon và xốp xốp chứ nó không có bị cứng. Dễ ăn, có thể ăn chay hoặc là ăn mặn gì mình cũng làm được cái món này. Còn bánh phồng tôm thì ăn chay thì ăn không được. Đó, các bạn thấy giòn ha. Và chiên xong rồi thì mình cho vào trong bột kính, thì mình ăn được khoảng 3 ngày, bánh vẫn giòn ngon. Còn phần bánh mà các bạn chưa chiên thì để vào ngăn đông tủ lạnh, khi nào ăn lấy ra mình chiên, và nhớ phủ thêm bột áo để chống dính cho bánh. Đến đây thì mình chúc các bạn ngon miệng với món bánh tráng mè chiên giòn này nha. Đừng quên đăng ký kênh ủng hộ Alo Trà Vinh. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.